là bao nhiêu đôi rồi? Không như. Mày xếp còn đôi nào không? Còn nửa đôi. Còn đôi nào để mẹ mang không? Em mang dép đi. Bây giờ tới vậy chị Linh mày cũng lôi xuống. Tài năng mà. Trong hộp mày lôi hộp ra mày xếp. Cái hộp nó đã trước mà. Là sao đây? Ai biết ba mẹ mua giày mới đâu. Thấy cái hộp tưởng hộp xúc xích. Thôi năn nỉ xin lỗi mà. Không có phải năn nỉ xin lỗi gì hết trơn á. Bộ hết thương con rồi hả? Hết thương nổi rồi. Thôi ráng thương lại miếng thôi. Mẹ nó không có thương nổi nữa. Thôi mà chuyện có lớn gì đâu. Khen. Làm như cháy nhà không bằng. Cháy nhà một ngày lao bao nhiêu lần? 20 lần. Không thể lát bao nhiêu lần? Quét bao nhiêu lần? Không nhớ. Cái nhà có bị lớn đây hả? Nhà với lỗ mũi. Thôi tới lỗ. Thôi. Chết rồi thì chết chết. Tôi mà chết mấy người đừng hối hận nghe. Công sức nuôi tôi bự chảng vậy rồi. Giờ quýnh tôi chết, mấy người đừng hối hận nghe. Bây giờ thử con sao đây? Không biết. Con bữa mày nói là quýnh con 10 cây đúng không? Con cây à? Đúng không? Không có đúng. Mày nói quýnh 10 cây là con nhớ đúng không? Đã nói là không có nhớ. Đúng không? À, không. Quýnh 1 cây vô đất đâu? Nè. Đau mà. Ha. Cũng nhả nữa. Bên kia luôn đi. Cái này nữa. Cái này nữa. Quýnh này nữa. Quýnh mày như phủ bụi vậy á. Quýnh như phủ dê. Đau cái đớn gì đâu. Ừ, đau đớn gì đâu. Chai rồi. Má một cái ngắt không? Không. Tổ tay. Thôi, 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 thôi. Không. Ghét ai quýnh vô đầu lắm nghe. Thôi à, bỏ qua. Nữa. Quýnh như hả? Tại buồn ngủ quá mà. Hả? Tỉnh rồi. Hả? Mày đổ tay mày nha. Tao thiểu bỏ cái lỗ tay mày. Cho mày biết gì cho. Hả? Kiểu lô tan sao canh cửa được bà nội. Xin lỗi mẹ nhanh lên đi. À, xin lỗi mẹ nhanh lên đi. Bà nội tan lên. Không thể nghe lên. Ở chung với ông bà thì tôi quải ghê luôn. Cắn hư có mấy chục đôi giày mà làm ứng. Thôi bán tôi luôn đi. Mày quay cái mặt đây. Thôi nghe anh tức rồi đó nghe. Thôi. Không thể nghe lên. Thôi. Bên này. Không mà. Giỡn chứ đừng giận nữa nghe. Rồi xin lỗi mẹ đi. Xin lỗi mẹ. Xin lỗi mẹ nhanh. Xin lỗi mẹ nhanh. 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 Nhanh, nhanh, nhanh nè. Xin lỗi chưa? Xin lỗi rồi. Mẹ con biết lỗi chưa? Biết rồi. Hả? Biết rồi, biết rồi. Đừng giận nữa nghe. Con biết lỗi chưa? Biết rồi. Mày mốt hứa cắn dép thôi chứ không cắn giày nữa. Không cắn giày nữa. Xin lỗi không? Biết rồi. Cho ôm ấp cái nha. Đây thiện cảm nha. Xin lỗi nha. Xin lỗi rồi hả? Trời ơi, xin lỗi rồi. Nhìn thấy xin lỗi quá trời luôn. Mẹ biết sao? Yêu ta muốn chết là bỏ hoài. Thôi ha, quê nha. Trái tim xin một lời, tôi yêu Việt Nam.